Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn đang tìm một công thức bánh tôm vừa mới, vừa ngon, vô cùng đơn giản, không cần phải có bột, không cần chiên ngập dầu, cũng không cần lò nướng, mà thành phẩm thì rất là ngon, có thể ăn cơm, ăn không, ăn kèm bánh mì hoặc là ăn bún cũng được. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích món ăn này, xin mời vào bếp làm cùng với Hana. Một nguyên liệu không thể thiếu trong món bánh này đó là củ cải trắng. Hana sử dụng nửa ký củ cải trắng sau khi gọt vỏ, rửa thật sạch. Mình sẽ đem đi cắt lát mỏng khoảng 2 mm. Sau khi cắt lát xong, mình sẽ đem củ cải để cắt sợi nhỏ, dày khoảng 2 mm. Cô bác, anh chị và các bạn cũng đừng cắt mỏng quá hoặc dày quá, ăn không ngon. Trong lúc cắt củ cải, nhớ chuẩn bị sẵn một nồi nước sôi khoảng 1 lít. Khi nước sôi, cho vào 1/2 muỗng cà phê muối. Sau đó, cho hết phần củ cải cắt lúc nãy vào. Mình sẽ trần sơ trong nước sôi 2 phút. Làm như vậy, phần củ cải giòn ngọt và ăn không bị hăng. Sau 2 phút, vớt hết củ cải này ra, cho vào tô nước lạnh và để cho củ cải nguội bớt. Sau đó đem củ cải đi vắt cho thật là ráo nước. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ, mình phải vắt cho thật ráo nước thì khi chiên bánh không bị bở và phần nhân ăn giòn và ngon hơn. Xong phần củ cải, tới nguyên liệu phần tôm khô. Hana sử dụng 20g tôm khô loại nhỏ. Mình sẽ ngâm nước ấm khoảng 10 phút cho tôm mềm, sau đó rửa thật sạch và để ráo nước. Đun nóng 1 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho một ít gốc hành lá cắt nhỏ vào, phi cho tới khi hành thơm thì cho hết phần tôm khô vào. Xào cho tới khi tôm có mùi thơm thì mình tắt bếp và để cho phần tôm này nguội. Bánh tôm thì không thể thiếu tôm. Tôm này sau khi lột vỏ, bỏ chỉ đen và rửa thật sạch thì Hana cân được là 250g. Để phần tôm được dai giòn không bị bở thì sau khi rửa sạch tôm để ráo nước, cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng khăn giấy lau và thấm khô hết nước. Dùng dao đập dập phần tôm này ra, sau đó trở sống dao lại. Mình dùng sống dao để băm tôm. Phần tôm này mình cũng đừng băm nát quá, ăn cũng không ngon. Sau khi bằm tôm xong, mình sẽ nêm vào 1/2 muỗng cà phê bột nêm và một ít tiêu xay. Sau đó mình sẽ dùng đũa, dùng chài hoặc là dùng tay để quết cho phần tôm này nó thật là hòa quyện với các gia vị và tôm thật là dẻo dai. Cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể mình giơ tôm lên, đập mạnh xuống tô vài lần cho tôm được dai giòn. Tôm càng dai thì bánh ăn càng ngon. Tiếp tục cho phần tôm khô vào và trộn đều lên. Cuối cùng, cho hết phần củ cải vào và thêm 30g hành lá cắt nhỏ để tăng thêm hương vị của bánh. Sau đó dùng tay trộn cho hỗn hợp thật là hòa quyện với nhau.
Thoa một ít dầu ăn chống dính vào tay. Sau đó mình sẽ đi bắt bánh và đem đi chiên. Phần bánh tôm, cô bác, anh chị và các bạn làm lớn nhỏ tùy ý. Mình chỉ cần ấn hơi dẹp một xíu là được, đừng ép mỏng quá. Sau khi tạo hình xong, mình có thể đem đi chiên liền. Nhưng để cho món bánh được ngon hơn, Hana có áo bên ngoài một lớp bột chiên xù. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có hoặc không thích, mình bỏ qua cũng được. Chiên bánh tôm này mình không cần phải có quá nhiều dầu. Đun nóng khoảng 1/3 chén dầu. Khi dầu nóng thì cho lần lượt bánh tôm vào, chiên vàng một mặt trước. Sau khi vàng xong một mặt, mình mới trở đều mặt thứ hai. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình làm tôm dẻo, phần củ cải thì mình vắt ráo nước, thì thành phẩm bánh vừa dai dai vừa giòn giòn của củ cải kết hợp với tôm ăn rất là ngon. Lớp vỏ bên ngoài được bọc bởi một lớp bột chiên xù, tăng thêm hương vị của món bánh này. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 6.